Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn với các bạn là cách jailbreak thiết bị iPhone, iPad sử dụng hệ điều hành iOS của các bạn là 11.2.6 thì nó sẽ áp dụng cho các trường hợp các bạn sử dụng hệ điều hành iOS phiên bản từ 11.3.1 trở xuống thì các bạn đều áp dụng trong cái trường hợp này được. Ở trên thiết bị của mình đang áp dụng cho trường hợp này để test cho các bạn, đó chính là iPhone 6. Đầu tiên các bạn vào trong phần appvalley.vip thì các bạn sẽ thấy ra một cái trang như thế này. Đây là cái trường hợp mình áp dụng cho các bạn là chạy trên cái trực tiếp ở trên cái điện thoại iPhone của bạn, của chúng ta, là jailbreak trên thiết bị của chúng ta luôn. Bây giờ các bạn sẽ chỉ việc nhấn cài đặt khi các bạn truy cập vào trong phần app. Các bạn nhớ là trang web ở đây đó chính là cam website đang hiển thị ở trên cái video này, đó chính là appvalley.vip .vip các bạn nhé. Đó, sau đó các bạn sẽ cài đặt. Sau khi cài đặt xong thì các bạn sẽ vào trong phần, hiện tại là nó đã cài đặt vào máy, thì các bạn vào đây, vào trong phần máy của chúng ta để xác nhận là cái quyền truy cập của máy này. Đầu tiên các bạn vào trong phần cài đặt chung, General. Sau đó các bạn sẽ vào trong cái phần quản lý thiết bị. Sau đó các bạn kích vào trong cái ứng dụng này và các bạn phải xác minh thiết bị. Ok, tin cậy, xác nhận là tin cậy cái ứng dụng bên thứ ba này để tích hợp vào máy. Bây giờ các bạn mới có thể vào được ứng dụng, không thì các bạn không thể vào được ứng dụng được. Bây giờ các bạn sẽ kích vào ứng dụng, các bạn chờ khoảng vài giây nó sẽ load ra một cái trang như này. Đây là cái trang công cụ để cho chúng ta tải cái ứng dụng để chúng ta tiến hành jailbreak hệ điều hành iOS 11.2.6, được chưa? 11.2.6. Các bạn sẽ phải chờ một tí. Các bạn qua cái mục update thì nó sẽ có cái phiên bản jailbreak cho chúng ta jailbreak, được chưa? Nếu mà các bạn qua cái update mà không có thì các bạn bắt buộc là các bạn phải search ở cái mục tìm kiếm, thì các bạn cũng có thể nhìn thấy được là các bạn search là jailbreak 11.2, được chưa? Jailbreak 11.3 cũng được, được chưa? 11.3.1 cũng được. Đó, thì nó sẽ tự động load vào trong cái hệ thống của chúng ta. Có nghĩa là 11.3.1 đó. Rồi dạ, chúng ta sẽ cài ứng dụng cao nhất. Mình sẽ search ở cụm từ này là jailbreak. Được chưa? Electra. Được chưa? Electra hiện tại nó sẽ tự động hiển thị ra Electra 11.1.2, được chưa? 11.2.1 hoặc là 11.3.1. Các bạn sẽ cài phiên bản cao nhất. Các bạn chỉ cần kích vào một trong cái phiên bản jailbreak ấy, sau đó các bạn nhấn chữ get thì nó sẽ hoàn thành luôn, được chưa? Hoàn thành trong quá trình jailbreak thiết bị. Sorry, là nó sẽ cài CA ở trên máy, được chưa? Cài CA ở trên máy. Các bạn nhấn chữ get ở trên máy. Hiện tại thì nó hỗ trợ cái hệ điều hành iOS 11, đối với hệ điều hành iOS 12 thì hiện tại chưa có thể là jailbreak được. Các bạn nhấn chữ get ở đây. Các bạn nhấn cài đặt. Sau khi nhấn install xong thì các bạn sẽ phải đợi vài giây để cho cái máy này hoạt động. Hiện tại nó đang cài cái phiên bản jailbreak thiết bị. Được chưa? Máy này hiện tại đang sử dụng hệ điều hành iOS 11.2.6 do khách không yêu cầu nâng cấp. Đây là nó, ứng dụng này chưa được xác minh quyền truy cập thì nó sẽ không thể vào được. Các bạn phải vào trong cái phần cài đặt và phần setting, vào phần general, được chưa? Đó, setting cài đặt chung này, giống như lúc nãy đó. Các bạn vào trong phần quản lý thiết bị. Quản lý thiết bị. Sau khi loại quản lý thiết bị thì các bạn kích vào trong cái ứng dụng đó và các bạn phải bấm vào xác minh thiết bị, được chưa? Phải bấm vào xác minh thiết bị. Sau khi xác minh thiết bị xong thì chúng ta sẽ phải làm sao? Sau khi xác minh thiết bị xong thì nó sẽ bắt đầu, chúng ta có thể truy cập vào được thiết bị và các bạn nhấn vào jailbreak,
Jailbreak. Hiện tại đây là phiên bản là Jailbreak Electra này 11.2 đến 11.3.1 nó đều có thể jailbreak được. Đây là áp dụng cho trường hợp là các bạn có thể là jailbreak được ở trên cái thiết bị điện thoại, trực tiếp ở trên điện thoại của chúng ta luôn, thông qua một cái website. Các bạn truy cập vào cái website của mình, đó chính là gì nhỉ? Mình lại quên mất cái tên website rồi. Appvalley được chưa? Appvalley.co.vip được chưa? Đó, appvalley.vip. Và truy cập vào website này của mình để các bạn download về. Sau khi download cài đặt xong thì các bạn sẽ chờ cho cái Electra. Sau đó các bạn sẽ cài Electra, sau đó các bạn sẽ vào trong cái Jailbreak để tiến hành Jailbreak thôi. Và nó đang chạy và các bạn đang chờ quá trình nó ra Jailbreak. Jailbreak là nó cài CDA đó. Quá trình Jailbreak là nó cài CDA vào máy, được chưa? Bạn chờ Electra nó đang install CDA, được chưa? CDA. Bạn chờ một tí nó sẽ thực hiện được. Đây là phương pháp các bạn có thể thao tác ở trên điện thoại. Còn một cái nữa đó chính là chúng ta có thể thao tác ở trên máy tính bằng chúng ta sẽ cài đặt cái file IPA trực tiếp vào máy, được chưa? Cài đặt IPA trực tiếp vào máy. IPA các bạn cũng phải thông qua cái phiên bản công cụ ứng dụng CDA Impactor. Sau đó các bạn sẽ trỏ đến cái file Electra IPA, được chưa? Đúng với cái phiên bản mà các bạn iOS điện thoại của bạn đang chạy đó, cài vào thì nó sẽ chạy được. Đó là cái thông tin của bạn, đó là cái vấn đề cài đặt thôi. Cái này cài đặt cũng đơn giản mà, nó cũng không có cái gì phải khó khăn cả. Nó đang quá trình nó sẽ khi cài đặt xong cái CDA ấy thì nó sẽ tự động tắt máy và khởi động lại máy, được chưa? Đó, nó rất là đơn giản. Những nhà phát triển ứng dụng hay là những nhà lập trình hay là những nhà nó phát triển ra cái CDA ấy thì để giúp cho chúng ta có thể cài được bẻ khóa hay là cài được nhiều ứng dụng hay hơn, được chưa? Có nghĩa là bẻ khóa đó, được chưa? Có nghĩa là nó cài đặt phong phú ứng dụng hơn, được chưa? Tuy rằng CDA hiện tại nó không được phổ biến như mấy năm trước rồi, nhưng mà hiện tại thì có một số ứng dụng ấy thì nó vẫn hay khi các bạn cài đặt cái CDA này vào máy, được chưa? Cài đặt CDA này vào máy, các bạn sẽ chờ vài giây nó sẽ chạy CDA. Và bây giờ nó chạy lên ấy thì nó sẽ nhập cái gì các bạn? Nó sẽ phải nhập cái password lại của máy đó. Đó, mình nhập password này là máy của khách 5656 ở Bắc Kỳ. 5656. Các bạn sẽ chờ nó quá trình chạy này. Photo ấy chứ. Bây giờ mình sẽ truy cập vào CDA này. Mình sẽ truy cập vào CDA này. Các bạn sẽ thấy đây là CDA của mình đã được cài đặt này. Đó. Bây giờ mình sẽ vào quyền update này. Thì bây giờ các bạn sẽ update cái loạt data dữ liệu này. Đấy, đang tải cái data dữ liệu về để cài đặt cái CDA vào máy. Đó. CDA vào máy. Bây giờ mình sẽ trở lại và mình nâng cấp thiết bị này, hoặc là các bạn có thể nâng cấp hoàn tất, hoặc là các bạn có thể bỏ qua. Như mình nâng cấp xác nhận, nó sẽ xác nhận các chứng chỉ các kiểu đó. Nó sẽ xác nhận các chứng chỉ các kiểu. Đấy, nó đang load xong thì nó sẽ tự động reboot lại máy, hoặc là nó có thể là xác nhận thành công. Có trường hợp nó máy thì chúng ta sẽ reboot lại. Đó là quá trình cài đặt CDA thành công. Nó xác nhận CDA thành công. Các bạn chờ nó install này, install CDA nó load này. Cái này nó tùy thuộc, nó chạy, nó có thể tải một số file về, nó yêu cầu truy cập mạng thì các bạn phải có mạng để nó truy cập. Đó, đến đây thì mình sẽ kết thúc cái video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn thành công. Bye bye.